Phùng Thiệu Phong chia sẻ lý do kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh trong buổi phỏng vấn gần đây. Anh thích sự ngây thơ và nhanh nhẹn của Triệu Lệ Dĩnh trong làng giải trí Hoa ngữ. Chuyện tình giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong luôn là một trong những đề tài được nhắc đi nhắc lại nhiều lần nhất. Từ ngày cả hai công bố hôn nhân, rồi đến khi chia tay, và thậm chí cả những tin đồn tái hợp, công chúng dường như chưa bao giờ hết quan tâm. Người ta vẫn thường nói, mỗi cuộc hôn nhân đều bắt đầu từ một lý do rất đơn giản, nhưng khi nó tan vỡ, thì có vô vàn nguyên nhân. Vậy thì, điều gì đã khiến một người đàn ông nổi tiếng, đào hoa và có sự nghiệp thành công như Phùng Thiệu Phong lại quyết định gắn bó cuộc đời mình với một người phụ nữ đặc biệt như Triệu Lệ Dĩnh? Câu trả lời ấy cuối cùng đã được chính anh chia sẻ trong một buổi phỏng vấn gần đây. Giọng điềm đạm nhưng ánh mắt sáng lấp lánh, Phùng Thiệu Phong không hề ngần ngại nói về vợ cũ, người mà anh từng yêu thương và cũng từng đánh mất. Anh nói, tôi kết hôn với cô ấy bởi vì tôi thích sự ngây thơ và nhanh nhẹn của cô ấy. Ở bên cô ấy, tôi cảm nhận được một nguồn năng lượng rất khác, rất chân thật. Một câu trả lời ngắn gọn, nhưng đủ để khiến cả khán phòng lặng đi vài giây. Phùng Thiệu Phong kể lại, anh và Triệu Lệ Dĩnh quen nhau khi cùng tham gia một bộ phim cổ trang, Đình Đám. Lúc đó, ấn tượng đầu tiên mà Triệu Lệ Dĩnh mang lại không phải là vẻ đẹp lộng lẫy, cũng không phải khí chất của một ngôi sao hàng đầu, mà chính là sự ngây thơ, mộc mạc. Cô thường xuyên cười rất tươi, nụ cười ấy không phải nụ cười xã giao mà là thứ nụ cười khiến người đối diện cảm thấy nhẹ nhõm. Cô có thói quen chạy khắp trường quay, hỏi han từng người, từ thợ ánh sáng, quay phim đến nhân viên phục trang. Cô quan tâm đến từng chi tiết nhỏ, không nề hà bất kỳ công việc nào. Chính sự nhanh nhẹn ấy đã khiến cả đoàn phim yêu quý, và với Phùng Thiệu Phong, nó tạo nên một sức hút lạ thường. Anh thú nhận, tôi đã từng gặp nhiều cô gái xinh đẹp, nhiều người rất tài năng, nhưng sự hồn nhiên của Lệ Dĩnh mới khiến tôi rung động. Cô ấy giống như một làn gió mới thổi vào cuộc sống của tôi. Điều khiến Phùng Thiệu Phong muốn kết hôn không chỉ nằm ở tính cách ngây thơ của Triệu Lệ Dĩnh, mà còn ở sự mạnh mẽ ẩn sau vẻ ngoài nhỏ bé. Trên trường quay, dù phải quay cảnh võ thuật khó khăn, chịu lạnh giữa trời đông hay phải thức trắng đêm, cô chưa bao giờ than vãn. Cô nhanh nhẹn xử lý mọi tình huống, luôn giữ cho cả đoàn tinh thần lạc quan. Phùng Thiệu Phong từng chia sẻ rằng, anh có cảm giác Triệu Lệ Dĩnh giống như mặt trời nhỏ. Ngày nào có cô, bầu không khí đều trở nên ấm áp. Có lần, anh bị thương nhẹ khi quay cảnh hành động. Triệu Lệ Dĩnh chẳng hề tỏ ra lo lắng một cách quá đà, mà chỉ cười, nhanh nhẹn lấy thuốc bôi cho anh, rồi trêu chọc để anh quên đi đau đớn. Khoảnh khắc ấy, Phùng Thiệu Phong nhận ra, người phụ nữ này không chỉ đơn giản là bạn diễn, mà có thể trở thành một phần trong cuộc đời anh. Khi được hỏi tại sao lại quyết định kết hôn khá nhanh chóng, Phùng Thiệu Phong chỉ mỉm cười. Với tôi, khi yêu một người và cảm thấy họ thật sự phù hợp, không có gì cần chần chừ. Anh nói, Triệu Lệ Dĩnh không phải mẫu phụ nữ hoàn hảo theo chuẩn mực hào nhoáng. Cô có những khuyết điểm rất đời thường, đôi khi bướng bỉnh, có lúc vô tâm, thậm chí hay quên những điều nhỏ nhặt, nhưng chính những điều ấy mới làm cô trở nên đặc biệt. Cô ấy không giả tạo, không đóng vai trước mặt tôi. Mọi thứ đều thật, và tôi biết, nếu tôi không giữ lấy cô ấy, tôi sẽ hối hận cả đời. Phùng Thiệu Phong chia sẻ trong buổi phỏng vấn, sau khi kết hôn, cả hai từng có khoảng thời gian rất hạnh phúc. Họ đón con trai đầu lòng, cùng nhau trải qua những khoảnh khắc ấm áp. Nhưng rồi, hôn nhân không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Những khác biệt trong suy nghĩ, áp lực từ công việc và cả sự chú ý quá mức của công chúng đã khiến họ nảy sinh mâu thuẫn. Cuối cùng, họ chọn cách ly hôn. Với công chúng, đó là một sự tiếc nuối, nhưng với chính họ, có lẽ đó là một quyết định cần thiết vào thời điểm ấy. Tuy nhiên, điều không thay đổi là tình cảm trân trọng mà họ dành cho nhau. Ly hôn không có nghĩa là chúng tôi không còn tình cảm, chỉ là, vào lúc đó, chúng tôi chưa tìm được cách để hòa hợp. Nhưng điều tôi từng yêu ở cô ấy, sự ngây thơ và nhanh nhẹn, vẫn luôn là thứ khiến tôi nhớ mãi. Khi đoạn phỏng vấn được phát sóng, nhiều khán giả đã bật khóc. Người ta không chỉ thấy một Phùng Thiệu Phong của hào quang và danh vọng, mà còn thấy một người đàn ông yếu mềm, vẫn giữ trong tim hình bóng của vợ cũ. Hóa ra lý do anh cưới cô ấy lại đơn giản và chân thành đến vậy. Ngây thơ, nhanh nhẹn, hai từ mô tả quá chính xác về Triệu Lệ Dĩnh. Nghe anh ấy nói mà thấy tiếc. Nếu họ có thể giữ được sự giản đơn ban đầu thì hay biết mấy. Phùng Thiệu Phong chia sẻ lý do kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh không phải để níu kéo quá khứ, mà có lẽ để khẳng định rằng tình yêu chân thành chưa bao giờ biến mất. Dù hôn nhân tan vỡ, anh vẫn giữ nguyên cảm xúc khi nhớ lại lý do ban đầu khiến anh chọn nắm tay cô bước vào lễ đường. Có thể họ sẽ không quay lại, cũng có thể một ngày nào đó, định mệnh đưa họ trở về bên nhau. Nhưng dẫu thế nào, lời chia sẻ ấy vẫn là minh chứng cho một tình yêu đẹp, từng tồn tại thật sự, từng khiến cả hai đủ dũng cảm để bước vào hôn nhân. Và có lẽ, đó mới chính là điều mà khán giả, sau bao nhiêu năm, vẫn luôn cảm động khi nhắc đến cặp đôi Phùng Thiệu Phong Triệu Lệ Dĩnh. Sau buổi phỏng vấn của Phùng Thiệu Phong, đoạn clip được chia sẻ với tốc độ chóng mặt trên mạng xã hội. Không chỉ người hâm mộ,
ngay cả những phóng viên kỳ cựu trong giới cũng bày tỏ rằng họ chưa từng thấy Phùng Thiệu Phong nói về Triệu Lệ Dĩnh bằng giọng điệu tha thiết đến thế. Vài ngày sau, trong một sự kiện quảng bá phim mới, phóng viên không bỏ lỡ cơ hội hỏi Triệu Lệ Dĩnh: "Chị có xem buổi phỏng vấn của anh Phùng Thiệu Phong không?" Anh ấy nói rằng điều khiến anh ấy quyết định kết hôn là sự ngây thơ và nhanh nhẹn của chị. Câu hỏi bất ngờ khiến khán phòng lặng đi. Triệu Lệ Dĩnh thoáng giật mình, ánh mắt khẽ dao động. Một khoảnh khắc ngắn ngủi, nhưng đủ để khán giả nhận ra sự bối rối nơi cô. "Tôi có xem rồi, thật ra, những gì anh ấy nói đều đúng. Tôi đúng là một người đôi khi rất ngây thơ, có khi lại nhanh nhẹn đến mức vụng về. Nhưng chính vì có người chấp nhận con người thật của tôi, nên tôi mới cảm thấy được yêu thương." Giọng nói của cô run nhẹ, dường như kìm nén cảm xúc. Nghe anh Phùng nói, dường như anh ấy vẫn còn giữ nhiều tình cảm. "Chị nghĩ sao?" Triệu Lệ Dĩnh im lặng vài giây, đôi mắt hơi đỏ. Cuối cùng, cô đáp bằng một câu khiến nhiều người có mặt không kìm nổi xúc động. "Tình cảm là thứ không thể nói rõ ràng. Có thể chúng tôi đã từng đi qua nhau, nhưng không thể phủ nhận rằng trong ký ức anh ấy luôn là người quan trọng." Mạng xã hội lại dậy sóng. Ngay sau đó, hashtag Triệu Lệ Dĩnh phản hồi về Phùng Thiệu Phong nhanh chóng leo lên top tìm kiếm. Nhiều cư dân mạng bình luận: "Nghe giọng của Lệ Dĩnh mà muốn khóc. Rõ ràng cô ấy vẫn còn tình cảm. Nếu hai người thật sự còn nghĩ về nhau, mong một ngày nào đó họ có thể tái hợp. Tình yêu chân thành không mất đi, chỉ là đang ngủ quên thôi." Một số người lại thực tế hơn, dù có còn thương, họ cũng đã đi những con đường khác nhau. Quan trọng nhất là họ vẫn tôn trọng nhau. Khoảnh khắc vô tình bị bắt gặp. Ít lâu sau sự kiện, một số khán giả bắt gặp Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng xuất hiện tại một quán cà phê nhỏ ở Bắc Kinh. Họ không ngồi cạnh nhau quá gần, nhưng ánh mắt trao đổi lặng lẽ cũng đủ khiến người chứng kiến cảm nhận được sự dịu dàng chưa bao giờ mất đi. Có lẽ, khi nghe Phùng Thiệu Phong thổ lộ trong buổi phỏng vấn, Triệu Lệ Dĩnh cũng đã bị lay động, và chính phản ứng bối rối của cô tại sự kiện càng làm khán giả tin rằng giữa họ vẫn còn một sợi dây vô hình kết nối. Câu chuyện "Anh thích sự ngây thơ và nhanh nhẹn của cô ấy" không chỉ dừng lại ở một lời thú nhận muộn màng, mà còn mở ra một niềm hy vọng mong manh cho người hâm mộ. Dù hôn nhân của họ đã tan vỡ, nhưng những gì còn sót lại sự tôn trọng, tình thương và ký ức đẹp vẫn đủ để lay động hàng triệu trái tim. Biết đâu một ngày nào đó, định mệnh lại sắp đặt cho Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tìm về bên nhau, như cách mà cả hai từng bắt đầu bằng sự ngây thơ và nhanh nhẹn thuở ban đầu.